hiện trong chiếc váy 2 dây màu vàng ánh kim. Dường như cô đã ngay lập tức lột xác từ một cô gái nhà bên ngọt ngào thành một thiếu nữ quyến rũ, đầy mê hoặc. Sự thay đổi phong cách này cũng ấn tượng như 72 lần biến hình của Tôn Ngộ Không, ngay lập tức thu hút sự chú ý của mọi người. Hãy cùng khám phá bí mật đằng sau sự lột xác này. Đầu tiên, hãy nhìn chiếc váy 2 dây màu vàng ánh kim của cô ấy, thiết kế thật sự tuyệt vời. Đường cắt may khéo léo, ôm sát cơ thể một cách hoàn hảo, như một lớp da thứ hai được may đo riêng cho cô ấy, tôn lên những ưu điểm của vóc dáng một cách trọn vẹn nhất. Kiểu dáng váy 2 dây cũng rất độc đáo, những chiếc dây mảnh mai buông lơi trên vai vừa gợi cảm vừa thanh lịch. Khi diện chiếc váy này, vẻ quyến rũ đầy mê hoặc của Đàm Tùng Vận ngay lập tức tỏa sáng. Cô ấy như một mỹ nhân bước ra từ tranh vẽ. Trước đây, khi nhắc đến Đàm Tùng Vận, người ta thường nghĩ đến hình tượng ngọt ngào, đáng yêu của cô. Những vai diễn cô đảm nhận thường mang nét trẻ trung, năng động như một viên kẹo ngọt ngào, tràn đầy năng lượng. Nhưng lần này, cô đã lột xác hoàn toàn, nhờ lối trang điểm tinh tế. Chẳng hạn như kiểu mắt mèo hơi xếch lên, cô ngay lập tức toát lên vẻ quyến rũ. Kiểu tóc cũng chuyển từ kiểu tóc đuôi ngựa ê lệ thường thấy sang kiểu tóc xoăn nhẹ nhàng, buông xõa trên vai, toát lên vẻ trưởng thành, chín chắn. Kết hợp với từng cử chỉ,